sẽ về thăm Ban Nepa, nơi có thể gọi là quê cha đất tổ của nhà chồng mình. Sau đó mình sẽ leo 1000 bậc thang lên đỉnh đồi Tule Hill. Nhưng thực tế những gì xảy ra sau đó lại là những điều mình hoàn toàn không lường trước được. Tự dưng trời mưa mù mịt, vừa ăn vừa nhìn chim én làm tổ bay lượn ngay trên đầu mình. Một cảnh tượng mà mình chưa bao giờ được chứng kiến. Và cuối cùng là vượt qua 1000 bậc thang để được chứng kiến một khung cảnh tuyệt vời. Giờ thì mời mọi người cùng đi với mình nhé. Chào cả nhà, hôm nay là Chủ nhật, trời khá là đẹp này. Nhà mình quyết định đi ra ngoại thành chơi. Dự định là sẽ về một nơi có thể gọi là quê cha đất tổ của nhà chồng mình. Sau đó thì sẽ đi thăm một ngôi đền nổi tiếng là linh thiêng ở đó. Mình cũng đã từng đến ngôi đền đấy khá là nhiều lần rồi. Lần này thì mình sẽ dẫn mọi người đi. Sau đó thì mình sẽ đi leo núi, leo 1000 bậc thang lên đỉnh đồi Tule Hill. Ở trên đó sẽ có view rất là đẹp đấy. Let's go. Ôi không, sao trời đang đẹp lại mưa to như này. Nhà mình thì đang đi trên đèo, nhìn nước đổ xuống xối xả này. Đây là Ban Nepa, cách nhà mình khoảng tầm 30 cây. Đây là một thị trấn cổ được thành lập từ gần 1000 năm trước. Thị trấn này nằm trên trục quốc lộ chính kết nối Nepal và Tây Tạng. Do vậy mặc dù là một thị trấn nhỏ nhưng mà cũng rất là phát triển và mang một ý nghĩa kinh tế rất là quan trọng. Thị trấn này có rất là nhiều các ngôi đền nổi tiếng. Lát nữa mình sẽ đưa mọi người đi thăm 2 trong số đó. Tổ tiên gia đình bên nội nhà chồng mình đã sinh sống và định cư ở nơi này từ rất là lâu rồi. Đến hiện giờ vẫn còn có những ngôi nhà cổ và đền thờ được họ hàng ở và chăm sóc. Đầu tiên là nhà mình đi ăn tại một nhà hàng đồ ăn Newa địa phương. Nhà hàng này phục vụ các món ăn của tộc Newa rất là độc đáo, như là đĩa đồ ăn này. Đây là suất cơm đặc biệt, đặc trưng của tộc Newa. Cơm thì được giã phẳng và sấy khô như một loại cốm của bên mình vậy. Ăn kèm với các món khác nhau như là thịt trâu này, rồi thì rau, khoai, các loại đậu đỗ. Rất tiếc là tất cả các món này đều rất là cay, mình hoàn toàn không ăn được. Nhà mình vừa hỏi chủ quán xem có món gì không cay không và họ đã đưa cho mình món thịt trâu hầm này. Thực sự khá là ngon đấy. Không cay, gia vị không bị quá nồng, thịt hầm thì còn rất là mềm nữa. Ok nha. Tiếp theo là món bara. Mình đã từng làm review cho món này rồi đấy. Tuy nhiên ở đây bara hơi khác một chút. Ở chỗ kia thì các phần đều tách rời ra, còn ở đây thì họ lại trộn hết tất cả các thành phần lại với nhau như món trứng ốp lết vậy. Mình thử nha. Ôi, thôi các bạn nhìn mặt mình là biết rồi đấy. Trong khi mình đang ăn thì nghe thấy tiếng vỗ cánh phạch phạch ở ngay trên đầu. Wow, chim én kìa. 4 con chim én, 2 tổ chim. Lần đầu tiên mình nhìn thấy chim én gần như vậy đấy. Còn nghe chúng hót nữa này. So cool, hay quá nhỉ. Mặc dù đồ ăn ở đây không quá hợp khẩu vị của mình nhưng lại là một trải nghiệm vô cùng thú vị đúng không mọi người? Wow, cảnh đẹp vùng quê này thật đẹp và yên bình phải không mọi người? Rồi, tiếp theo mình đang đi đến đền thờ Chandeswari, ngôi đền linh thiêng nhất ở đây và cũng là niềm tự hào lớn của người dân địa phương. Trên đường tiến vào ngôi đền thì có một tòa nhà gạch cổ kính vô cùng nổi bật ở bên này. Đây chính là God House, gọi là ngôi nhà của thần. Đây là nơi cất giữ tượng thần và các vật phẩm linh thiêng dùng cho lễ hội rước kiệu hàng năm. Hàng năm, thị trấn Ban Nepa này sẽ tổ chức một lễ hội gọi là Chandeswari Jatra vô cùng hoành tráng. Tượng nữ thần sẽ được rước từ chính căn nhà này ra để bắt đầu hành trình rước kiệu khắp các con phố cổ Ban Nepa. Mình cũng vừa mới biết được một thông tin, đó là căn nhà này đặc biệt, thuộc sở hữu và vẫn được chăm sóc bởi dòng họ của nhà chồng mình đấy. Và đây là ngôi đền Chandeswari. Ngôi đền này được xây dựng từ thế kỷ 17 với kiến trúc 3 tầng mái đặc trưng. Đây là nơi thờ nữ thần Chandeswari, một hóa thân linh thiêng của thần Parvati trong Hindu giáo. Lịch sử ngôi đền gắn liền với một truyền thuyết rất là nổi tiếng, đó là có một con quỷ tên là Chanda, từng là tai họa của thế gian vì được thần Shiva ban cho một đặc ân, đó là không ai có thể đánh bại hắn, ngoại trừ phụ nữ. Và khi quân đoàn ác quỷ kéo đến Ban Nepa,
Các vị thần khác đã hoảng sợ và bay đi mất, chỉ còn lại nữ thần Chandeswari xuất hiện. Vị thần xuất hiện trên lưng một con sư tử rất là uy nghi và nghênh chiến. Trận chiến ác liệt đến mức làm cho biến dạng cả địa hình vùng Banepa này. Hiện tại vẫn còn những cái vết hằn trên tảng đá ven sông, và cuối cùng nữ thần đã đâm gục được tên quỷ đó. Một điểm đặc biệt nữa của ngôi đền này chính là bức tường này đây. Bạn có thấy bức tường này được vẽ rất đẹp không? Đây là một bức tranh về thần đang nhảy múa bên cạnh những chú chó thần này, rồi thì dẫm lên tên quỷ này. Thì bức tường này được người dân tô vẽ lại hàng năm, thế nên là lần nào mình qua đây trông nó cũng mới và đẹp nguyên như vậy này. Ôi mọi người ơi, ở đây vừa có một nghi lễ hiến tế vừa được diễn ra. Rất tiếc là do quy định kiểm định chặt chẽ của YouTube nên mình không thể đăng hình ảnh thật được. Hy vọng mọi người có thể hình dung ra được khung cảnh mà mình đang chứng kiến tại đây. Đây là lần đầu tiên mình được chứng kiến một hình ảnh như thế này đấy. Thật không có từ ngữ nào có thể diễn tả được. Thật tiếc là mình đã đến muộn nên không thể chứng kiến được toàn bộ nghi lễ. Ở đây chỉ còn lại một cái đầu trâu được đặt ở trên thềm đá trước mặt đền thờ thôi. Tục cúng tế trâu hoặc dê là một phần văn hóa tâm linh nguyên bản đã tồn tại hàng trăm năm qua ở vùng đất này. Và do sự khác biệt về chi phí và quy mô thế nên là hiến tế dê thường diễn ra thường xuyên hơn. Trâu thì chỉ xuất hiện trong những dịp đặc biệt thôi. Ôi rất tiếc mà mình không được chứng kiến nó. Vì tên quỷ Chanda vốn là một tín đồ thành kính của thần Shiva, thế nên là ngay tại đây nơi hắn ngã xuống, sau khi hắn chết thì có một biểu tượng lingam linh thiêng của thần Shiva đã được phát ra từ bụng hắn. Và ngày nay dấu tích lingam đó vẫn được gìn giữ cẩn thận ở trong ngôi đền nhỏ thờ thần Shiva này. Ngay bên cạnh là đền thờ thần Ganesh, con trai của thần Shiva. Đây là vị thần đầu voi đại diện cho may mắn và tri thức. Ở đây còn có cả mã QR về thông tin của ngôi đền cho khách du lịch tìm hiểu này. Còn đây là tượng thần khỉ Hanuman được phủ kín bằng phấn đỏ truyền thống. Trong tín ngưỡng địa phương thì thần Hanuman đứng ở cổng với vai trò là một vị thần hộ pháp, xua đuổi tà khí và bảo vệ sự yên bình cho ngôi đền. Rời đền Chandeswari, bọn mình ghé thăm một ngôi đền cổ kính nữa gần đó. Đây là đền Nalakarunamaya. Nơi này cũng gắn liền với một câu chuyện vô cùng kỳ bí. Điều đầu tiên mình để ý sau khi mình bước vào ngôi đền này đó chính là thật nhiều vòng xoay kim luân, các bạn có thấy không? Nhiều bạn hẳn sẽ thắc mắc, tại sao đền thờ ở Nepal lại vừa có hoa văn Hindu giáo, lại vừa có kim luân của Phật giáo? Và ngôi đền này là một ví dụ vô cùng điển hình và tuyệt đẹp cho sự dung hợp tâm linh giữa Phật giáo và Hindu giáo đặc trưng của cộng đồng người Newa tại Nepal. Vị thần Karunamaya ở đây trong Hindu giáo cũng là thần ban mưa Machindranath. Đồng thời, theo Phật giáo, Ngài còn được gọi một cái tên khác, đó là Sritikanta Lokeswar. Và đặc biệt, trong Phật giáo Việt Nam, Ngài còn được gọi đến một cái tên vô cùng gần gũi với tất cả chúng ta, đó chính là Đức Quan Thế Âm Bồ Tát. Theo truyền thuyết địa phương, bức tượng thần ở đây đã từng bị đánh cắp khỏi vùng Bagpati, khiến thiên tai và lũ lụt khủng khiếp liên tục xảy ra. Sau đó, vị thần đã báo mộng cho các vị tư tế chỉ nơi tượng bị chìm dưới lòng sông. Họ đã vớt bức tượng lên và lập ra ngôi đền này để trấn giữ sự bình yên cho cả vùng đất. Sự giao thoa độc đáo này giúp người dân dù theo Phật giáo hay Hindu giáo đều cùng nhau đến đây, xoay kim luân, đọc thần chú Om Mani Padme Hum và cầu nguyện bình an. Thật thú vị phải không mọi người? Tạm biệt những ngôi đền cổ kính ở Banepa, giờ là lúc mình đối mặt với thử thách thể lực. Đó chính là chinh phục 1.000 bậc thang để lên đỉnh đồi Tuli Hill. Hiện tại mình đang ở điểm xuất phát, độ cao ở đây là khoảng 1.569 mét trên mực nước biển. Let's go! Cũng may là các bậc thang này có vẻ cũng thoai thoải, không dốc lắm. Ôi sắp đến rồi, cố lên. Chó ở đây khá là chill nhỉ.
Mình đang ở độ cao 1.700m, vẫn còn một đoạn nữa sẽ lên đến đỉnh đồi. Trên đó sẽ có một ngôi đền thờ và điểm ngắm cảnh. Bọn mình đang nghỉ mua chai nước và mua cả bánh quy cho chó ăn nữa. Bạn nhìn thấy chó bên này rất là thích ăn bánh quy nha. Mọi người mà qua đây mà thấy chó lang thang mà muốn cho bọn chúng ăn ấy thì không biết mua gì thì có thể mua cho chúng bánh quy nha. Ok, và đây là những bậc thang cuối cùng rồi. Ôi sao mà nó dựng đứng lên thế này. Wow, leo xong lên đến đây nhìn cái view này á, thấy đã. 1.000 bậc thang cũng đúng là đáng công sức thiệt sự mọi người ạ. Trời ơi, nhìn cái màu xanh mát mắt chưa này. Dù trời vẫn đang mưa, nhưng nhờ vậy mình mới được ngắm cái khung cảnh mây trôi lững lờ này. Rồi những đám mây, lại có những cái khoảng nắng hé qua nữa kìa. Nhìn thấy những ngọn đồi xa xa kia, chỗ thì mưa, chỗ thì nắng. Thung lũng bên dưới cũng ngập trong ánh nắng. Mây trắng thì cứ trôi ngang qua đồi này. Đẹp thực sự luôn. Nepal là vậy đó, bắt đầu bằng những nét tâm linh nguyên bản, những câu chuyện thần thoại kỳ bí và khép lại bằng một khoảng lặng bình yên giữa thiên nhiên hùng vĩ. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng gia đình mình trong chuyến đi đầy trải nghiệm ngày hôm nay nhé. Hẹn gặp lại mọi người vào những hành trình tiếp theo của mình tại Nepal nha. Đừng quên ấn đăng ký theo dõi kênh của mình nha. Bye bye.